Đây công ty Khói Thiên Lộc sẽ giới thiệu cho quý khách hàng giải pháp lắp khóa quăng tay cửa cuốn nha. Đây là khóa quăng tay cửa cuốn ở bên ngoài thì nó sẽ có nắp che mưa như thế này để đảm bảo an toàn cho bộ khóa. Đây là cái đầu độc gồm là quăng tay này, mã số này, thẻ từ này, app điện thoại quản lý hoàn toàn trên điện thoại bằng tiếng Việt nha, rất là dễ dùng. Rồi bên trong này khách hàng yêu cầu là sẽ lắp thêm một đầu độc bên này trong này nữa để dùng được cửa cuốn bên trong. Đây là cửa cuốn bên trong, nó cũng có như nhau thôi, là quăng tay này, mã số này, thẻ từ này, app điện thoại quản lý hoàn toàn trên điện thoại luôn. Rồi khách hàng yêu cầu lắp thêm một bộ báo quên đóng cửa nha. Đây là bộ báo quên đóng cửa, nó sẽ có chức năng hẹn giờ nha. Lắp cửa cuốn này trong thời gian chúng ta không đóng cửa thì nó sẽ báo lên nha. Đây là thời gian nó đang đứng ngược này để nó báo để nó phát tiếng kêu lên đó. Điện thoại đến chỉnh nó khoảng 5 phút. Và đây là nút cửa cuốn lên xuống. Còn đây là tủ điện. Cái tủ điện này cái chức năng là thứ nhất là lưu điện trong thời gian cấp điện thì khoảng 5 đến 7 tiếng thì nó sẽ lưu điện cho mình nha. Đó, lưu điện cho mình để chúng ta giữ điện cái thằng này, giữ điện cái đầu độc này và giữ điện của cái đầu độc này luôn. Rất là tiện nha. Đó, bây giờ nó sẽ đếm ngược xuống. Còn cái nút này là nút chỉnh volume này, chúng ta muốn tăng to nhỏ thì chúng ta chỉnh cái nút này. Đâu, bây giờ tôi sẽ quay trống khách hàng xem nó sẽ báo như thế nào và chỉnh âm lượng to hay nhỏ. Đó, giờ chuẩn bị rồi. Đó, giờ nó nhỏ này. Đây tôi đang ở chỉnh chế độ nhỏ thì chúng tăng to này. Tăng to này. Đơn giản thôi nha. Rồi bây giờ nó sẽ kêu như thế này. Khi nào quý khách hàng mà đóng xuống thì nó sẽ hết kêu nha. Bây giờ tôi đóng này, nó sẽ hết. Khi nào quý khách hàng đóng hoặc cái hành trình của cái cửa cuốn này là xuống hết hành trình thì nó sẽ hết kêu. Tính trường hợp là chúng ta đi vào chúng ta quên đóng cửa xuống, đó hết kêu nha. Chúng ta hết hành trình thì nó sẽ hết kêu. Rồi chúng ta bấm lên. Chúng ta bấm lên thì bắt đầu là cái đèn này nó sẽ tính thời gian, nó sẽ bật lên tính thời gian. Đó thì đó là cái giải pháp để lắp khóa quăng tay kiểm soát cửa cuốn và bộ báo quên đóng cửa của công trình này. Thì video sau tôi sẽ hướng dẫn cho quý khách hàng cách cài đặt cái đồng hồ này để muốn chỉnh thời gian tùy ý cho quý khách hàng mà muốn nó thời gian bao lâu, nó sẽ đóng thời gian bao lâu, nó sẽ kêu như vậy nha. Đó là cái video sau. Bây giờ tôi sẽ kết thúc cái video này tại đây nha.